Xin chào các bạn, hôm nay Hà xin phép giới thiệu đến các bạn bộ phim Vùng nước tử thần. Trên biển lúc này chú cá thèm dưa xào lòng nhưng tìm mãi không có. Nhìn thấy cô gái này, nó chết miệng ăn tạm đỡ đói. Vậy là cuộc rượt đuổi sinh tồn giữa cá và người bắt đầu từ đây. Khi nữ chính lẻ loi trên bãi biển hoang vắng, cô có khả năng tự do tung hoành với niềm yêu thích lướt ván của mình. Tuy nhiên, cô không biết rằng một con cá mập khát máu đang ẩn mình dưới làn nước biển trong xanh. Khi câu chuyện của bộ phim diễn ra, một cô gái và một con cá mập to bự với chiếc bụng đói đang bơi trong vùng biển rộng. Câu chuyện sẽ kết thúc như thế nào? Chúng ta hãy cùng theo dõi bộ phim nhé! Một cậu bé tìm thấy một chiếc camera hành trình trôi nổi trên bãi biển. Khi mở ra xem, cậu phát hiện ra hai người đàn ông đang chơi ván lướt sóng gần camera. Họ bắt đầu kêu cứu khi sự việc ngày càng trở nên tồi tệ. Đúng một màn máu nhuộm bến Thượng Hải luôn. Sau khi xem lại đoạn phim, cậu bé xác định camera đang ghi lại cảnh hai nam thanh niên đang bị một con cá mập tấn công và ăn sạch. Sau khi xem video, cậu bé đã tuột quần bỏ chạy khỏi bãi biển. À, thật ra không phải vậy, cậu ta rời ngay khỏi bãi biển chạy về nhà tìm người đến giúp. Nancy, cô gái Mỹ tóc vàng mắt xanh, đang trên đường đến một bãi biển hẻo lánh ở Mexico. Mẹ cô đã từng đi du lịch biển khi đang mang thai cô. Một người địa phương thân thiện tên là Carlos đang chở cô đến bãi biển đẹp nhất địa phương. Trên đường đi, Nancy nhận được tin báo rằng người bạn mà cô được cho là gặp ở bãi biển đã quá say sau khi bay, lắc kịch liệt cả đêm qua. Xe của Nancy leo lên dốc và băng qua các con cầu bắc qua suối để đến một bãi biển xinh đẹp. Trước mắt cô là làn nước trong xanh, phẳng lặng, những ngọn núi sừng sững, một vùng biển hoang sơ đẹp để chờ đón cô. Nancy tin rằng cô có thể trở về nhà khi trời tối. Vì vậy, cô để cho Carlos lái xe về trước. Cơ mà cô đâu biết rằng ở đây đâu có Grab hay xe ôm giống như ở Việt Nam đâu. Có một số vận động viên lướt sóng trẻ tuổi trên biển. Điều này khiến Nancy càng hăng hái hơn với việc lướt sóng. Cô lập tức thay đồ bơi. Chị mày ngứa ngáy tay chân lắm rồi. Nancy muốn bơi ngay lập tức. Một chàng trai đội mũ bảo hiểm màu nâu gắn camera hành trình đang bơi cạnh một người khác. Thấy có gái đẹp, hai anh bơi đến làm quen. Nancy hỏi người thanh niên rằng liệu dòng nước ngầm ở bãi biển có mạnh hơn ở Mỹ không. Mấy anh thanh niên cho hay nơi đây sóng lớn, không thích hợp với những cô nàng mảnh mai như Nancy. Các anh đã nhầm. Cô gái đi bộ ra biển và bắt đầu biểu diễn kỹ thuật lướt sóng điệu nghệ của mình trước ánh mắt thán phục của các chàng trai mới gặp. Dù các chàng trai đang rất phấn khích vì sự có mặt của cô gái xinh đẹp, nhưng Nancy mệt rồi. Cô tạm xa rời những con sóng lớn để lên bờ nói chuyện với gia đình. Nancy đã chia sẻ cuộc trò chuyện với em gái và bố của mình về bãi biển đầy nghệ thuật và thơ mộng mà cô đã tìm thấy khi đi bơi. Cô nói rằng cô đã từng theo học các lớp của trường y, nhưng đã dừng lại sau khi mẹ cô qua đời. Người ta tin rằng mẹ cô ấy chết vì ung thư. Đây được cho là một trong những lý do khiến Nancy không muốn tiếp tục học y khoa nữa. Khi cha của Nancy đề nghị cô quay trở lại trường học, Nancy lúc đầu không muốn nghe lời cha, nhưng sau khi lướt đi trên những con sóng, cô suy nghĩ lại và quyết định sẽ quay trở lại học tập sau kỳ nghỉ này. Những người bạn đồng hành của cô đã gọi cô trở lại, nhưng cô nhất quyết chỉ vào bờ sau đợt sóng cuối cùng. Tuy nhiên, cô không bắt được bất kỳ con sóng nào và biển trở nên yên tĩnh lạ thường. Nancy tin rằng có thứ gì đó dưới nước đang bơi gần cô và trở nên sợ hãi. Thì ra đó chỉ là một bé cá heo, rồi thì cả đàn cá heo kéo đến. Điều này giúp cô bình tĩnh lại. Nancy tiếp tục bơi lội vui vẻ cùng với những chú cá đáng yêu này. Sau đó, cô để ý đến xác một con cá voi đã chết giữa biển. Nó bị cắn bởi một con cá khổng lồ khác. Thấy có chuyện bất thường, cô nhanh chóng đón con sóng cuối cùng để vào bờ. Nhưng đã quá muộn, một con cá mập khổng lồ lao đến táp vào chân cô. Máu chảy lan cả một vùng biển. Nancy bơi nhanh đến chỗ xác của chú cá voi trước khi con cá mập kịp quay lại. Khi con cá mập cắn Nancy, cô đã bị một vết thương lớn ở chân. Máu chảy rất nhiều. Nhìn ra bãi biển, cô thấy hai người dân địa phương đang quay lại xe của họ chuẩn bị trở về. Cô kêu cứu trong vô vọng vì không ai nghe thấy tiếng gọi của cô do tiếng sóng biển lúc này quá lớn. Trong khi chiếc xe đang rời đi, con cá mập đã tông thẳng vào xác của con cá voi. Điều này buộc cô phải bơi đến một mỏm đá gần đó. Vết thương ở chân rách ra một cách trầm trọng. Nancy phải dùng một chiếc vòng cổ tạm thời để chữa trị vết thương. Nhìn thôi là biết cô ấy đau đớn thế nào rồi. Hai chú chim kia đã bỏ đi. Nancy bây giờ chỉ có con chim nhỏ này bầu bạn. Vùng nước rộng lớn trên bãi biển này ẩn sau một khu rừng rậm rạp. Không có nhân viên cứu hộ tại bãi biển này, vì vậy nếu bất kỳ ai thiệt mạng trên biển sẽ chẳng có ma nào biết đến. Đêm đó, Nancy chơi trọi trên mỏm đá cùng con mòng biển đếm thời gian trôi. Thật là một tình thế éo con bà le mà. Vào buổi sáng, nhìn thấy tấm ván trượt đang trôi phía xa xa, cô đánh liều bơi đến chỗ tấm ván, nhưng khi vừa đặt chân xuống nước máu đã chảy ra, thu hút con cá mập kia quay lại tấn công. Nancy đành phải quay lại chỗ tảng đá san hô kia. Lúc này, cô thấy một người đàn ông to béo đang nằm dài trên bờ biển. Nhìn phát là biết bị vợ bỏ đói rồi. Nancy điên cuồng la hét khiến người đàn ông kia tỉnh dậy. Ban đầu, anh ta lo lắng vì nghe thấy tiếng khóc của cô. Khi anh đến ba lô của Nancy, cô yêu cầu anh lấy cho cô một chiếc điện thoại để gọi giúp đỡ. Khi thấy đồ đạc của cô gái, gã đàn ông râu ria kia nảy sinh lòng tham.
Ông ta chẳng những không giúp đỡ Nancy, ông còn quyết định lấy luôn cái điện thoại và cả chiếc ván trượt của cô để mang đi bán. Nancy cảnh báo có một con cá mập dưới nước nhưng vì quá tham lam, anh ta bỏ ngoài tai lời nói của Nancy. Kết thúc của kẻ tham lam này là nằm gọn trong hàm cá mập. Nancy lúc này lại chìm vào tuyệt vọng một lần nữa. Khi ông mặt trời nhô lên cao, cô gái nhận thấy rằng hai anh đẹp trai của ngày hôm qua đã quay trở lại bãi biển. Cô mơ hồ nhớ mình đã hét lên với họ trong khi ra hiệu với họ rằng có cá mập ở gần đó. Tuy nhiên, một người bạn cho rằng không có cá mập trong khu vực và nói với người thanh niên kia một cách chủ quan. Vài giây sau, một con cá mập từ đâu lao ra và xin một nửa cơ thể anh. Anh chàng còn lại cuống cuồng bơi về phía Nancy. Lúc sắp ngoi lên được mỏm đá nơi Nancy đang đứng, nam thanh niên đã trở thành bữa sáng của chú cá to bự. Một chiếc camera hành trình gắn trên mũ bảo hiểm của anh ấy trôi lửng lơ gần đó. Cô gái trẻ quyết định bơi đến gần máy ảnh để lấy nó. Cô đã vật lộn một lúc trước khi đưa nó trở lại bờ thành công. Để ghi lại thông điệp của mình, Nancy đã lấy máy ảnh ra quay khoảnh khắc con cá mập trồi lên đá tấn công cô. May mắn thay, miệng của con cá mập đã bị mắc vào một chiếc móc câu. Điều này đã ngăn con cá mập bơi xa hơn và ngăn cản khả năng tấn công của nó. Khi xem lại video, Nancy đoán rằng chiếc lưỡi câu là do một người câu cá nào đó gây ra. Chính nó đã giúp hạn chế khả năng tấn công của con vật. Cô chỉ còn vài giờ nữa trước khi chiều cường dâng cao, với chân trái đang dần hoại tử. Mong muốn ai đó sẽ nhặt được cuốn băng của mình, Nancy đã đọc to địa chỉ nhà với hy vọng nó sẽ được chuyển đến cho gia đình cô. Đồng thời, cô cũng tranh thủ nói những lời cuối cùng với cha và em gái nhỏ khi mực nước đang từ từ dâng cao. Khi tảng đá đang bị nhấn chìm bởi thủy triều, Nancy đã tính toán khả năng của mình và đánh liều bơi qua một đàn sứa biển để đến phao sát gần đó. Cô cố tình bơi qua sứa để làm chậm tốc độ bơi của cá mập. Sau đó, Nancy bơi nhanh đến chỗ phao nhưng thật không may, cô đã vô tình nắm lấy tay cầm rỉ sét và mất đà. Hậu quả là cô bị rơi xuống nước trở lại. Tuy nhiên, cô ấy không rơi vào miệng con cá mập và cô ấy đã tìm cách quay trở lại phao. Từ xa, Nancy đã phát hiện ra một con tàu chở hàng và ra hiệu với sự hỗ trợ của súng bắn pháo sáng. Nhưng con tàu không thấy tín hiệu của cô mà tiếp tục di chuyển ngày càng xa vị trí nơi cô đang ở. Nancy nhìn theo con tàu tuyệt vọng. Lúc này, máy ảnh bị sóng đánh vào bờ, nơi đang có một cậu bé chơi đá bóng. Đây là cảnh mà chúng ta nhìn thấy ở đầu phim các bạn nhé. Nhìn thấy camera, cậu bé chạy nhanh về nhà tìm người hỗ trợ. Nancy phải chiến đấu với con cá mập một lần nữa, nó bơi quanh giàn khoan dầu nhăm nhe tấn công con mồi. Nhìn thấy dầu phun ra từ xác cá voi, cô đợi con cá mập bơi qua khu vực đó. Sau đó, cô bắn pháo sáng để đốt cháy con cá mập. Thật không may, điều này đã không diễn ra như dự định và khiến con cá mập càng tức giận hơn. Con cá mập bơi lên cắn phao nơi cô đang đứng và kéo cả nó và Nancy xuống nước. Kết quả là Nancy phải trốn bên trong các thanh thép trong khi chống trả sự tấn công hung hãn của con cá mập. Khi những thanh thép thò ra từ đáy phao biển được buộc vào những sợi xích, Nancy quan sát thấy những sợi xích được gắn vào những thanh thép lớn. Cô tháo dây xích ra khỏi phao để tạo ra một cái bẫy hiệu quả để dụ kẻ thù. Dùng sức, cô giật đứt sợi dây xích khỏi phao rồi lặn sâu xuống dưới nước. Khi con cá mập đuổi theo chân cô, Nancy đã khéo léo lách ra khỏi các thanh thép trước khi nó chạm vào đáy biển. Con cá mập đuổi theo cô đã bị những thanh thép đâm thẳng vào miệng. Trong khi đó, cậu bé đã báo tin cho cha mình, người đó không ai khác chính là Carlos đã quay lại giúp đỡ Nancy. Khi nữ chính bất ngờ rơi xuống đại dương, Carlos đã chạy đến kéo cô lên bờ trong tình trạng bất tỉnh. Sơ cứu xong, nữ chính tỉnh lại thì thấy mẹ mình đang cười trước mặt. Một năm sau, nữ chính vẫn đi biển và có một vết sẹo ở một bên chân. Lần này cô được đi cùng với cha và em gái. Cả hai đều vui mừng khi thấy cô đã chiến đấu dũng cảm để quay lại cùng gia đình. Bố của nữ chính nói rằng mẹ cô sẽ rất tự hào về sự kiên cường của cô. Cái kết của phim là một ví dụ đẹp về sự chiến đấu ngoan cường của phái đẹp. Bộ phim thể hiện thông điệp kết thúc rằng luôn có cách để vượt qua bất kỳ trở ngại nào. Chúng ta có thành công hay không không quan trọng, chúng ta có thể hạnh phúc nếu chúng ta kiên trì cho đến cùng. Cả nhà vui lòng để lại bình luận bên dưới với bất kỳ lời phê bình hoặc đề xuất nào cho bộ phim tiếp theo. Các bạn hãy like và đăng ký cho kênh của Hà nha. Chỉ mất ít phút của các bạn nhưng điều này là cực kỳ có ý nghĩa với Hà. Cảm ơn cả nhà và mến chào tạm biệt.